Điều đáng tiếc nhất trong thể thao là gì? Tham gia một lần đơn nữ tại Thế vận hội. Tôi nghĩ đây là mục tiêu cao nhất của một vận động viên thực lực. Cô ấy đã lên đỉnh cao ở tuổi 18, một thiếu nữ thiên tài số 1 thế giới. Trong sự nghiệp giành được 31 chức vô địch đơn nữ, trở thành người đầu tiên 5 lần vô địch trong lịch sử World Cup, 6 lần bước lên bục nhận giải tại giải vô địch bóng bàn thế giới. 10 năm mài một lưỡi gươm, cuối cùng cô ấy đã phá kén thành bướm tại Budapest. Chính là cô ấy, Liu Shiwen đã làm được với cú thuận tay trời giáng, không thể cản phá, chỉ còn cách Grand Slam. Cô ấy chỉ còn thiếu một huy chương vàng Olympic, nhưng dường như cô ấy luôn thiếu một chút may mắn vào những thời khắc quan trọng. 2 lần lỡ hẹn với nội dung đơn nữ Olympic. Định mệnh đã khiến cô ấy cả đời này không thể thực hiện được ước mơ. Có người nói tên của cô ấy chính là một sự tiếc nuối, là một trong số ít nữ chính bi kịch của đội tuyển bóng bàn Trung Quốc. Nhưng sự kiên trì và tình yêu của cô ấy đã khiến chúng ta nhớ đến cô. Cô ấy chính là nữ hoàng kiên cường Lưu Thi Văn. Năm 2009, chung kết đơn nữ World Cup tại Quảng Châu, Lưu Thi Văn 18 tuổi đã loại nhà vô địch World Cup 2008 Lý Hiểu Hà ở bán kết để tiến vào chung kết. Cuối cùng giành chiến thắng với tổng tỷ số 4-3, giành chức vô địch đơn nữ World Cup đầu tiên trong sự nghiệp, trở thành nhà vô địch đơn nữ trẻ nhất trong lịch sử World Cup. Tháng 1 năm 2010, Lưu Thi Văn đã vượt qua Trương Di Ninh, lần đầu tiên giành vị trí số 1 thế giới. Lúc này, Lưu Thi Văn đang ở đỉnh cao phong độ, được mọi người gọi là thiếu nữ thiên tài. Các huấn luyện viên cho rằng cô ấy sẽ trở thành nhân vật lãnh đạo trong đội tuyển nữ tương lai. Nhưng không ai ngờ rằng 10 năm sự nghiệp bóng bàn sau đó của Lưu Thi Văn lại đầy trắc trở như vậy. Cùng năm tại giải đồng đội ở Moscow, Lưu Thi Văn thi đấu với tư cách tay vợt chủ lực số 1. Nhưng trận đấu này đã không trở thành khoảnh khắc huy hoàng của Lưu Thi Văn, mà ngược lại khiến cô sa lầy trong nhiều năm. Trên sân chung kết, Lưu Thi Văn đối mặt với sự tấn công của đội Singapore đã bất ngờ để thua 2 trận. Đây là thất bại thảm hại nhất của đội tuyển nữ Trung Quốc và cũng cắt đứt chuỗi 8 lần vô địch liên tiếp của đội. Phong độ của Lưu Thi Văn cũng từ đây bắt đầu sụp đổ hoàn toàn tại giải Tô Châu mở rộng tiếp theo và giải vô địch quốc gia. Lưu Thi Văn liên tiếp thua Lý Hiểu Hà và Đinh Ninh, tưởng chừng chỉ là thua 2 trận đấu. Nhưng thực ra cô đã đánh mất cả thời đại của mình. Năm 2011, Lưu Thi Văn tại bán kết giải vô địch thế giới ở Rotterdam đã thua đáng tiếc Đinh Ninh với tỷ số 2-4. Năm 2012, cô bỏ lỡ suất tham dự đơn nữ Olympic London, chỉ có thể ngồi trên khán đài chứng kiến đồng đội thực hiện ước mơ. Năm 2013, Lưu Thi Văn lại thất bại trong trận chung kết giải vô địch thế giới ở Paris, thua nhà vô địch Olympic Lý Hiểu Hà với tỷ số 2-4. Đây đã là lần thứ 3 cô ấy góp mặt tại giải vô địch thế giới, với khao khát giành được chức vô địch này. Điều đó đã trở thành nỗi ám ảnh của Lưu Thi Văn. Dù nhìn thế nào, cô ấy cũng có đủ khả năng làm được điều đó. Trong khoảng thời gian này, Lưu Thi Văn vào năm 2012 và 2013 đã liên tiếp giành 2 chức vô địch World Cup. Sau mỗi lần nâng cao cúp vô địch, Lưu Thi Văn càng thêm kiên định với bản thân. Giải vô địch bóng bàn thế giới 2015 tại Tô Châu, Lưu Thi Văn đã thi đấu quyết đoán suốt chặng đường. Ở bán kết, cô dễ dàng thắng Lý Hiểu Hà 4-1 để vào chung kết gặp Đinh Ninh. Đây vốn là cơ hội tốt nhất để cô ấy giành chức vô địch, nhưng không lâu sau đã bị dẫn trước với tỷ số 1-3. Điều này dường như tái hiện lại khoảnh khắc của 4 năm trước. Nhưng lần này Lưu Thi Văn đã thi đấu vô cùng kiên cường, phát huy tối đa sở trường của mình, lật ngược thế cờ, đưa trận đấu vào ván quyết định. Bất ngờ thay, vào thời khắc quan trọng và gay cấn nhất, Đinh Ninh bị chấn thương ở chân. Trong thời gian tạm dừng y tế, cảm giác bóng của Lưu Thi Văn dường như cũng đã mất đi. Đinh Ninh đã thi đấu rất kiên cường. Cú trái tay đổi hướng chớp nhoáng, quả bóng cuối cùng rơi xuống. Lưu Thi Văn một lần nữa giành ngôi Á quân. Đây cũng là lần Lưu Thi Văn đến gần chức vô địch nhất. Tại World Cup cùng năm, Lưu Thi Văn một lần nữa thể hiện trên đấu trường World Cup sự thống trị tuyệt đối của mình. Trong trận chung kết, cô đã áp đảo tuyển thủ Nhật Bản Ishikawa Kasumi, giành chức vô địch đơn nữ World Cup lần thứ 4 trong sự nghiệp. Thứ hạng thế giới của cô đã vươn lên vị trí số 1, nhưng vì thất bại trong các trận đấu quốc tế ở những giải khác, cô lại một lần nữa lỡ suất đơn nữ Olympic Rio với tư cách là tay vợt số 1 thế giới, chỉ được tham gia nội dung đồng đội nữ. Cũng nhờ đó mà cô giành được huy chương vàng Olympic đầu tiên trong đời. Giải vô địch thế giới Düsseldorf năm 2017 là cơ hội thứ 5 của Liu Shiwen, nhưng lần này cô ấy còn không vào được chung kết. Bán kết, đồng đội Du Yêu Linh đã lội ngược dòng thắng Liu Shiwen 4-3
để vào chung kết. Liu Shiwen lại giành huy chương đồng. Bóng ma thất bại, hết lần này đến lần khác bao trùm lên đầu Liu Shiwen. Về thành tích, cô không phải là không có chức vô địch thế giới. Về thực lực, cô cũng từng nhiều lần đánh bại những người đồng đội đang ở trên đỉnh cao. Nhưng trớ trêu thay, cô lại nhiều lần gục ngã tại giải vô địch thế giới. Giải vô địch thế giới Budapest 2019. Việc giành được suất tham dự của Liu Shiwen cũng vô cùng khó khăn. Đối mặt với Sun Ying-sha, Wang Manyu và nhiều tay vợt trẻ khác, trong số 5 suất tham dự, cô đã giành được suất cuối cùng. Đây không phải là một khởi đầu tốt, nhưng cô ấy thực sự quá khao khát chức vô địch này. Ở bán kết, cô gặp lại lần thứ 3. Người đồng đội Đinh Ninh đã 2 lần đánh bại mình. Lần này, cô không những không thua, mà còn thắng áp đảo Đinh Ninh 11-0 trong một ván. Có người nói cô ấy lạnh lùng, không chừa cho đồng đội một chút thể diện nào. Nhưng điểm hấp dẫn của thể thao đối kháng chẳng phải là ở đây sao? Liu Shiwen tiến vào chung kết, đối mặt với sự tấn công của tay vợt số 1 thế giới mới Chen Meng. Sau khi bị gỡ hòa 2-2, Liu Shiwen đã tung ra đòn quyết định, lại một trận 10-1-0 nữa. Bất kể đối thủ là ai, cũng không thể cản nổi khát khao vô địch của Liu Shiwen. Và đó là Liu Shiwen đã giành chiến thắng với một cú thuận tay trời giáng. Tôi không thể tin được những gì cô ấy đã làm. Những giọt nước mắt đã bắt đầu tuôn rơi, vợt rơi xuống đất. Liu Shiwen cúi người xuống, cô ấy đã khóc nức nở. Tôi nghĩ, thực ra tôi biết chức vô địch này, chỉ là nó đến hơi muộn một chút. Ma Long cũng bị tinh thần của Liu Shiwen làm cho cảm động. Khi tôi xem Liu Shiwen giành chức vô địch, tôi cảm thấy mình đã khóc. Tôi thực sự cảm thấy xúc động vì cô ấy. Liu Shiwen tham gia 6 lần giải vô địch thế giới, cả 6 lần đều bước lên bục nhận giải. Cô không thua một trận nào trước đối thủ nước ngoài. Đúng như cô ấy đã nói, cô ấy xứng đáng với chức vô địch này, chỉ là nó đến hơi muộn một chút. 10 năm khổ luyện, nhiệt huyết vẫn cháy bỏng. Cô nói sinh nhật mỗi năm của mình đều gắn liền với bóng bàn. Bây giờ cô ấy cuối cùng cũng đã được như ý. World Cup cùng năm đó, Liu Shiwen lại một lần nữa làm nên lịch sử. Cô đã đánh bại đồng đội Du Yiling trong trận chung kết, trở thành nhà vô địch World Cup lần thứ 5, phá kỷ lục trong lịch sử World Cup. Điều đáng tiếc nhất là do vấn đề chấn thương, Liu Shiwen lại một lần nữa với suất đơn nữ Olympic lỡ hẹn. Điều này có nghĩa là cả đời này cô ấy sẽ không thể hoàn thành Grand Slam. Có lẽ cô ấy chỉ thiếu một chút may mắn, nhưng ý chí ban đầu của cô ấy chưa bao giờ thay đổi. Khi bạn cảm thấy cuộc đời u ám, không thể tiếp tục được nữa, sao không thử xem câu chuyện của Liu Shiwen, một câu chuyện về đam mê và sự kiên trì. Chỉ cần để tôi thắng là được. Tôi có thể không cần bất cứ thứ gì. Thậm chí có thể nói nó còn quan trọng hơn cả mạng sống. Từ lúc sinh ra đến giờ, cuộc đời tôi chỉ có bóng bàn. Cuộc sống của tôi chính là nó. Góc quay này được quay trực tiếp tại hiện trường, có thể giúp chúng ta trực quan hơn về trận đấu này. Đây là một trận đấu tuyển chọn nội bộ năm 2013. Liu Shiwen sinh năm 91, còn Đinh Ninh lớn hơn cô 1 tuổi, sinh năm 90. Liu Shiwen khởi đầu trận đấu bằng việc dẫn trước đối thủ 6-0. Lợi thế về tốc độ của cô ấy vẫn khá rõ rệt. Với những pha bóng kết nối nhanh như thế này, Đinh Ninh có chút không theo kịp nhịp độ. So với Liu Shiwen, lối đánh của Đinh Ninh mềm hơn nhưng rất dẻo dai. Cô ấy có lợi thế hơn trong những pha đôi công.
Xét về thành tích ở các giải đấu lớn, Đinh Ninh vẫn nổi bật hơn. Là người giành Grand Slam thứ 5 của bóng bàn nữ. Đã giành 3 chức vô địch đơn nữ tại các giải vô địch thế giới. Đẹp. Một lỗi trái tay nghiêm trọng. Lưu Thi Văn đã thắng ván đầu với tỷ số 11-8. Lối đánh của Lưu Thi Văn nổi bật về tốc độ. Lối đánh này đòi hỏi rất cao về điểm tiếp xúc bóng. Mặc dù điều này cũng khiến trạng thái của Lưu Thi Văn không ổn định. Pha bóng này của Lưu Thi Văn đã bị chặn lại. Khả năng phòng ngự của Đinh Ninh vẫn rất nổi bật. Tính đến thời điểm hiện tại, Lưu Thi Văn đã giành được 5 chức vô địch World Cup, 1 chức vô địch đơn nữ tại giải vô địch thế giới. Tuy nhiên, giá trị của World Cup vẫn tương đối thấp. Đinh Ninh đã chuẩn bị sẵn cho pha bóng này, chặn được một pha bóng và phản công lại. Những pha bóng đôi công như thế này là một lợi thế của cô ấy. Vào điểm quyết định, Đinh Ninh đã thay đổi một pha giao bóng, khiến Lưu Thi Văn không thể trả bóng chất lượng. (11-8), Lưu Thi Văn thắng ván thứ 2. Pha bóng này của Đinh Ninh đã bị chặn lại. Vẫn có chút không khống chế được tốc độ của Lưu Thi Văn. Pha bóng này Đinh Ninh cũng đã đẩy nhanh nhịp độ, dùng 2 cú đánh góc rộng để kiềm chế Lưu Thi Văn. Lưu Thi Văn hiện đang ở ván thứ 3, dẫn trước 7-2 trong trận đấu này. Cô ấy hoàn toàn chiếm thế thượng phong. Hai pha giao bóng xoáy của Đinh Ninh đều bị lỗi, cho thấy tâm lý của cô ấy vẫn có chút dao động. Cuối cùng, Lưu Thi Văn thắng Đinh Ninh với tỷ số 3-0. Cố lên. Đi nào. Tốt. Tốt lắm. Ồ ồ.